Kính mời quý vị và các bạn cùng nghe bài Lô Tô Đổi. Bàng hoàng lo sợ như tờ rét rung, bóng bẫy chập trùng phàm dân chưa rõ. Ai ơi rất khó mới được làm người, không tập nhân từ phước dư sao hưởng. Làm người sung sướng để vướng tội chi, ta nói thời kỳ không ai hiểu biết. Địa cầu quay xiết đặng có thuần dương, đổi nẻo đổi đường đổi cường đổi nghịch, đổi chiều không ít xê dịch mái thiên. Cứ nói ta điên nói hoài nói mãi, không nghe còn cãi bẻ gãy bút thần. Trời đã cầm cân công bằng chính lý, người không hoan hỷ tội chúng quá nhiều. Phật thầy thương yêu réo kêu lời chót, thật là đau xót lắm cảnh gian nan. Đổi lớp đổi màn đổi sông đổi biển, đổi kèn đổi huyện hết có rình rang. Đổi xóm đổi làng đổi gian đổi vợ, đổi thôi quá nợ đặng nhớ cội nguồn. Đổi vui đổi buồn đổi tuồng đổi hát, đổi cô đổi bác đổi chát đổi chua. Đổi tiết đổi mùa đổi thua hết ráo, đổi trả quả báo tại chúng đang vay. Đổi đêm đổi ngày đổi hoài đổi tới, đổi trong thế giới lộn xộn lao sao. Đổi Nhật đổi Tàu đổi Lào đổi Thổ, đổi không có chỗ đổi khổ tràn lan. Đổi nước Nam vang lệ tràn bi thảm, đổi màn u ám đổi tám chín phần. Đổi quá ghề gần lũ tầng rụi hết, nó nằm nó chết tại gốc lâm dồ. Không biết sứ mô cũng vô đường ấy, rơi vào cạm bẫy nhìn thấy hải hùng. Mượn đường hiệp cùng sang qua rầm rộ, rõ y sách sổ thương đất cao miên. Mượn đường giao liên tầng qua như thác, lớp hò lớp hát binh tướng đủ đầy. Bị thua kỳ này Phật thầy trừng trị, tướng trời dùng trí thế kỷ gây go. Đánh nhau bị so lết bò tiêu hết, thấy ôi thế mệt như ếch chết chùm. Cua bắt cả thùng đếm một chảo, làm cho ông lão ngồi chỉ được đâu. Nói dãy nói dầu đôi câu xem đó, lời điên đừng bỏ sáng tỏ như trăng. Rất hỡi khó khăn trời trăng mây nước, Việt Nam đại phước còn được mấy phần. Còn lũ nước tầng tiêu hao hết bảy, nói thơ rồi lại làm thơ, tặng cho bá tánh để thời sau xem. Đó là văn tự ta đem, nếu ai biết rõ lật xem thế nào. Ta ở tầng ta sang Tàu, bây giờ về việc ai nào rõ không. Trải qua mấy khúc mấy sông tà lớn, quê cũ của ông rõ ràng. Hạ miền sớm thở chiều than, ta đâu có sợ cơ hàng thân ta. Phú thi văn tự đậm đà, gửi gần rồi lại gửi xa quá nhiều. Thương cho ma quái tà yêu, không coi đêm vụt đốt thiêu mấy phần. Trên người ăn nói dần lấn, nói hoài nói mãi ai cần mà nghe. Hết thơ phú tới lý vẻ, thương cho nhân loại sợ e ngày cùng. Tới đây nặng ách trùng trùng, bạc tiền tiêu hết như khùng như điên. Chê ta rồi mắc tội thiên, lãnh phận lắm miền biết nói sao đây. Đời kia còn có một giây, một tớ một thầy họ biết làm sao. Nhìn đời như giấc chiêm bao, ta đây biết trước tổn hao hết rồi. Thơ ta phải bá tánh coi, đừng chê bai nữa thiệt thòi tấm thân. Người xưa trở lại quá gần, tí là cũ kỹ đáng cần nghe không. Mê chi màu sắc dập dồn, chạy theo sang cả xác hồn ra cho. Ta là ông lái đò, buổi chiều quân cuối dặn dò bá gia. Văn thơ đôi khúc hề hà, buồn ai đời tới kia cà không hay. Buồn bên đông, buồn bên tây,
đơn còn chỉ có sợi dây chớ tràn, khải đâu đủ phím người khen, lắm lời hơn thiệt đua chen nhảm đàm. Ta buồn tôi Phật cứ làm, bơi đò rất khổ cũng cam một mình, chừng nào bá tánh minh minh địa cầu sáng rạng thì mình thảnh thơi. Nay ta còn mấy lời để lại trên đời họ hậu thế xem sao, như đờn rã nhịp từ tao, đờn kêu ngô Phật bàn giao hết rồi, đờn kêu hiền hậu sống coi tu nhân tích đức thiệt thòi chút đi. Con trời dù gặp gian nguy, đờn kêu trước khổ sau thì vinh quang, đờn kêu trời đất đổi màn, đờn kêu vũ trụ tuần hoàn chuyển mau, đờn kêu khó thoát qua rào, nghe thầy thầy chỉ tới mau gấp rìm, đờn kêu hải rắn mà sen, công phu tộc luyện trao liền tâm linh, đờn kêu trí huệ minh minh, đờn kêu làm bạn tâm tình Phật vương, đờn kêu hiền hậu Phật thương, không phải mắc bị tai ương đau trò, đờn kêu bài bổn thức dò, kỳ thi khổ sở gây go trăm phần, đờn kêu dạo khúc lần lần, đờn kêu trọn nghĩa tròn ân Phật kề, đờn kêu hãy nhớ xứ quê trần gian ở chút rồi về nghe chưa, đờn kêu lão đợi đặng chưa đưa về bến Phật sớm trưa nhẹ nhàng, lên thuyền bảo cái tràng phan, đờn kêu ông lão rừng tàn là ta, đờn kêu lụy ngọc tuôn xa lại trời mau chuyển cho qua buổi này, đặng sau tớ lại gặp thầy trưởng phước cho thầy ta đợi nghe dân, học trò chơi vội bưng phân, trống trường tuy đổ lần lần đến thôi, bốn bài thì đã thuộc rồi, chải chi cho mệt mình ngồi nghỉ ngơi, người tu hiền hậu thảnh thơi, kẻ hung gian ác Phật trời xử phân, kêu xa rồi lại kêu gần, bá gia bá tánh nghe bần mau đi, mau mau bỏ bớt sầu bi, giữ hồn nhìn sáng sau thì còn nguyên, đờn kêu vũ trụ chinh nghiêng, con trời dân Phật bình yên hiền lành, ráng tu lọc lại tâm thanh, mặc kệ giật dình an phận dồi trao, đờn kêu tu gấp mau mau, sống mùa ba đào chẳng có lung lai, vững tâm vững tánh hằng ngày, đờn kêu Phật pháp lập đại thưởng ban, đờn kêu đừng để dở gian, non tiếng lão bước cờ đàn trong dông, đức ngài cùng lại đức ông, chuẩn phê chấp bút thưởng công người lành, bây giờ cũng đã thâu canh, ta nói quá rành, đờn có một giây.